Rau răm là một loại rau rất dễ trồng, mọi người chưa trồng được là do mọi người chưa biết cách làm cho đất được ổn định trong môi trường nước. Xin chào mọi người, video hôm nay mình chia sẻ mọi người cách trồng rau răm bằng ngọn. Với cách trồng rau răm này thì mình đảm bảo là mọi người sẽ trồng thành công ngay từ lần đầu tiên. Và trước khi làm video này thì mình cũng đã thử rất nhiều cách trồng rau răm trên cạn, trồng rau răm dưới nước, trồng rau răm ngoài chỗ nắng nhiều, nắng ít và trồng cả rau răm trong bóng răm. Rau răm thì mọi người có thể trồng được quanh năm, rau răm rất dễ trồng và có thể phát triển tốt trong nhiều điều kiện môi trường khác nhau. Thời tiết miền Trung thì có lạnh, có nắng, có mưa, mình vẫn trồng được rau răm quanh năm. Mọi người có thể trồng rau răm chỗ nắng nhiều, nắng ít, trong bóng răm, dưới giàn bầu, giàn mướp hoặc là dưới kệ trồng rau cũng được luôn. Rau răm thì nó thích sống trên một nền đất có độ ẩm cao, tuy nhiên mọi người cũng có thể trồng cạn nè, hoặc là mọi người trồng dưới nước. Để ngọn rau răm được ra rễ và phát triển tốt về sau thì đầu tiên mình cần phải làm cho đất được ổn định trong môi trường nước. Ở đây mình có một chậu đất mà trước đó mình đã trồng rau cải. Sau khi thu hoạch rau cải xong thì mình lấy đất trồng rau cải để trồng tiếp rau răm. Mình không thêm bất cứ loại phân nào vào trong đất này. Và chậu để trồng rau răm thì mình không đục lỗ thoát nước. Và trong cái chậu đất này có lá cây tươi rơi vào đây thì mình nhặt ra hết đi, mình không thêm bất cứ loại phân hay là vỏ rau củ quả gì vào nha mọi người, chỉ cần đất thôi. Tiếp theo thì mình sẽ cho nước vào để ngâm đất, mình đang dùng nước máy trực tiếp. Mục đích mình cho nước vào ngâm đất là mình muốn đất được phân hủy ra thành sình non giống như ở dưới mương múc lên vậy đó mọi người. Và mình sẽ để đất ở đây ngâm khoảng 2 đến 7 ngày, ngâm càng lâu càng tốt nha mọi người. Thường thì mình sẽ ngâm khoảng 3 ngày. Sáng hôm sau thì mình thấy nước đã lắng trong, mình sẽ đổ bỏ cái phần nước trong này đi và mình cho nước vào để ngâm tiếp. Ở trong đất trồng cây mình có nhiều con trùng đất á, trước khi cho nước vào thì mình bắt con trùng đất ra hết đi mọi người. Hôm trước mình bắt ra hết rồi mà còn sót lại mấy con nè, vì mình ngâm nước thì nó cũng sẽ chết. Mình đổ hết nước ra hoặc là chừa lại một ít nước cũng được. Đất trồng cây mà nó có nhiều phân á, thì cái ngọn rau răm mình nó khó ra rễ lắm. Mình muốn cho cái ngọn rau răm mình nó dễ ra rễ á, thì mình nên rửa trôi đất vài lần đi, cho nó rửa trôi bớt phân đi mọi người, cho rửa trôi hết phân luôn cũng được. Ở chỗ mình mà có ao hồ có sông thì mình múc xình lên trồng luôn, không cần phải làm như mình nha. Tiếp theo thì mình cần có ngọn rau răm. Rau răm thì mọi người trồng bằng gốc hay là trồng bằng ngọn gì cũng được, ai có gì thì trồng nấy ha. Cái đoạn nào mình cắm xuống đất thì mình cắt bỏ bớt lá đi, cắt bỏ khoảng 3 lá. Cái ngọn rau răm nó dễ ra rễ lắm, không cần phải tìm cái ngọn dài, ngọn già đâu, non nhỏ xíu vẫn ra nha. Ở miền Trung lúc mình mới trồng rau răm mình tìm cái ngọn rau răm già khó lắm mọi người. Mình trồng cái ngọn rau răm nó non mà nó mềm lắm kìa. Như ngọn này nè, hoặc là cái ngọn non hơn nó vẫn ra rễ được nha. Chỉ cần mọi người làm cái nền đất nó ổn định là nó sẽ ra rễ phát triển bình thường. Rau răm nó phát triển nhanh lắm, mình trồng xuống mình thu hoạch khoảng 1-2 lần thì nó mọc kín cái chậu này luôn. Nhà mình ăn ít thì trồng một chậu như vậy được rồi mọi người. Hồi lúc mới bắt đầu trồng rau răm thì mình cũng trồng khoảng nửa nắm tay rau răm thôi. Mà giờ vườn mình thì thôi, rau răm nhiều lắm, đâu đâu cũng thấy rau răm. Cái chậu này mình trồng vậy là hơi dày đó mọi người, trồng thưa thôi. Chứ mình cắt khoảng 2-3 lần là cái chậu rau răm này nó nở kín chậu luôn, rồi mắc công mình phải thay chậu mới. Rau răm sau khi trồng xong thì mọi người lấy cái gì đó che lại, mình che nắng thôi, ngày có nắng mình che, đêm không có nắng thì mình mở ra. Mọi người để dưới bóng râm hoặc là để trong nhà thì không cần phải che. Thường với những cây dăm cành sau khi dăm xong thì mình sẽ để dưới những cái kệ trồng cây như vậy. Tầm 5 đến 7 ngày đầu sau khi mình dăm cành thì mình để trong bóng râm hoặc để trong mát luôn. Rồi sau 7 ngày cái chậu rau mình nó tươi tỉnh lên vậy thì mình biết là cái bộ rễ nó đã phát triển rồi thì mình đem ra chỗ nắng mình để luôn nha mọi người. Ngọn rau răm mình dăm tầm 4 ngày là nó đã ra rễ rồi. Mọi người dăm tầm 4 ngày mọi người nhổ lên thử đi, ra rễ rất là nhiều luôn. Như chậu này mình dăm được 7 ngày rồi nè. Khi cái ngọn rau răm nó đã ra rễ được vậy rồi thì mọi người mang cái chậu rau ra chỗ có nắng để, nắng nhiều, nắng ít gì cũng được hết đó mọi người. Thường thì mình thấy rau răm nó ưa nắng ít hơn so với nắng nhiều. Nắng ít hay nắng nhiều thì chậu rau răm mình nó vẫn phát triển rất là tốt. Nhưng nắng nhiều thì cái lá rau răm nó cứng hơn so với nắng ít. Mình thích ăn cái lá rau răm nó mềm thì mình để trong chỗ bóng râm nha mọi người. Ở đây mình có 5 chậu rau răm, 1 chậu mình trồng cạn, 4 chậu mình trồng nước. Mấy chậu này thì mình cũng mới trồng được khoảng 4-5 ngày thôi. Rau răm thì nó háo nước lắm, mọi người trồng cạn thì cũng phải tưới nước thường xuyên nha, một ngày tưới 2-3 lần cũng được. Mình thì mình không có thời gian, mình tưới mỗi ngày 1 lần thôi. Ngọn rau răm sau khi nó ra rễ được rồi thì mọi người thêm nước vào nha. Như cái chậu này thì mình không có thêm nước vào đâu, nhưng chỗ mình đang mưa. Cái lượng nước thêm vào thì mọi người cho ngập khoảng 1 lóng tay là được rồi, đừng có cho nước ngập qua cái ngọn rau.
Rau răm này nó dễ lắm mọi người. Có hôm trời mưa mà mình không lên vườn, nước ngập qua ngọn rau 2-3 ngày. Mình thấy mình đổ bớt ra thôi thì cây nó vẫn phát triển bình thường, không sao hết đó mọi người. Mấy cái chậu này mình trồng cũng được khoảng 6-7 ngày đó mọi người. Mọi người thấy rễ nó phát triển khỏe ghê chưa? Còn trong 2 cái hộp này hôm trước mình dăm thử nha, mình ngắt cái ngọn non có chút xíu thôi, xí trên cái ngọn non mình dăm thử coi nó có ra rễ không á. Có những cái chậu rau răm mà ban đầu mình không có rửa đất á, mình để đất trồng cây làm sao mình trồng đại luôn á, thì sau này cái chậu đất mình hay có rêu nha, có rong rêu trong cái chậu á, nó làm cho cái nước hay bị hư. Cho nên lâu lâu á, mọi người tưới cây á, thì mình nên xả tràn đi, xả tràn nước luôn để cho cái chậu rau mình nó không có bị rong rêu mọc bên trong. Rong rêu trong chậu rau nhiều quá làm cho cái chậu nước mình bị nhớt và cái rau răm mình nó cũng dễ bị hư. Mọi người có thể cho nước vào xả tràn hoặc là mình đổ bớt nước ra, vậy là mình cho nước mới vào. Trong quá trình trồng rau răm thì mình để ý á, những cái chậu đất nào mình ngâm mình rửa trôi đất, mình rửa sạch đất trước khi trồng rau răm vào á, thì nó không bị rong rêu vậy nha mọi người. Còn những cái đất nào mình cho rau răm vào mình trồng luôn á thì nó rất dễ bị rong rêu như vậy nè. Mình không nghiêng đổ thì mọi người cho thêm nước vào. Mỗi lần tưới cây mọi người thêm nước vào cho nó xả tràn bớt cái nước cũ ra. Nguyên tắc của việc bón phân là khi ngọn non nó đã ra rễ và bộ rễ nó khỏe rồi thì mình mới bón phân. Mình bón phân khi bộ rễ nó khỏe thì cây nó mới hấp thu được phân. Rau răm thì mọi người chỉ cần bón phân nào có hàm lượng đạm cao thì cây rau răm nó sẽ phát triển tốt. Mình đang dùng phân gà viên để bón cho cây rau răm nha mọi người. Một cái hộp rau răm vậy mọi người bỏ khoảng 10 viên phân thôi, đừng có cho phân nhiều. Với những loại rau mà trồng dưới nước á, mọi người đừng có bón phân nhiều nha. Như cái chậu này thì mình dùng khoảng gần nửa nắm tay thôi. Mình bón phân nhiều quá thì chậu rau răm mình nó dễ bị chết lắm. Mình bón phân cho rau á, thì mình bón ít thôi. Mình bón ít mà mình bón thường xuyên nó vẫn tốt hơn so với mình bón nhiều mà lâu lâu bón một lần. Ngoài phân gà viên ra thì mọi người có thể bón bất cứ loại phân nào có hàm lượng đạm cao đều giúp cho cây rau răm nhanh lớn. Cây rau răm thì nó cũng không cần phân nhiều đâu mọi người. Tầm 10 ngày, 20 ngày mình bón phân cho cây một lần cũng được. Khi cây rau răm nó dài được khoảng tầm 7-10 cm thì mình bắt đầu thu hoạch ăn dần được rồi. Ở cây rau răm lúc nào nó cũng ra rất là nhiều nhánh. Khi thu hoạch rau răm thì mọi người chỉ cần chừa lại khoảng 2-3 nhánh sát gốc là được rồi. Mấy cái chậu rau răm này thì mình trồng chỗ nắng nhiều nè. Cái chỗ nào nắng nhiều quá thì cái đốt nó ngắn mà cái lá nó hơi dày, cái mùi vị nó đậm đà hơn so với mình trồng trong mát. Thu hoạch rau răm thì cũng có 2 cách để cây rau răm của mình sau thu hoạch xong nó sẽ ra được nhiều ngọn hơn. Cách đầu tiên thì mọi người chọn cái cọng nào dài mình cắt trước, còn cái cọng nào ngắn mình để lại. Và khi cắt thì mọi người cắt gần sát gốc luôn. Mình chừa từ gốc hướng về phần ngọn, chừa lại khoảng 1 cm là được rồi. Nếu như mọi người muốn cái chậu rau răm mình sau này nó lên đồng loạt, nó lên đều tăm tắp luôn á, thì khi thu hoạch mọi người cắt cùng lúc luôn, cắt gần sát gốc luôn, cắt hết chậu luôn mọi người. Cây cao cây thấp gì mình cũng cắt hết luôn, không chừa lại cây nào hết. Mình cắt cùng lúc như vậy thì chậu rau răm của mình nó sẽ mọc mầm cùng lúc và sau này nó sẽ lên đều tăm tắp, cái chậu rau răm nhìn rất là đẹp. Cái chậu rau răm sau khi mình cắt được khoảng 10 ngày thì nó ra rất là nhiều ngọn non, nó chật kín chậu luôn vậy nè mọi người. Mấy chậu rau răm này thì mình mới thu hoạch có một lần thôi đó. Rau răm mình trồng trên cạn thì mình phải tưới nước thường xuyên nha. Nếu như mọi người để cái chậu rau răm mà nó bị khô thì nó sẽ bị vàng lá. Mình trồng rau răm trong nước thì nó tiện, nó đỡ mất công hơn so với mình trồng cạn. Mình trồng cạn thì một ngày mình tưới nước khoảng 2-3 lần. Nếu như mình tưới nước ít thì chậu rau mình nó bị vàng. Như chậu rau này mọi người thấy cái phần phía bên tay trái nó đọng nước thì cái rau nó xanh nè. Còn phía bên tay phải cái chỗ đó đất nó cao, nó không có nước mọi người thì cái lá nó hơi vàng nè. Mà cái rau răm mình trồng dưới nước mình ăn cái lá nó cũng mềm hơn so với mình trồng trên cạn. Để cho cái chậu rau răm lúc nào nó cũng phát triển tốt và nó ra nhiều ngọn non thì mọi người thường xuyên bón phân cho cây nha. Tầm khoảng 15-20 ngày mình sẽ bón phân cho cây một lần. Và sau mỗi lần thu hoạch thì mình lại bón phân cho cây. Mọi người thích mình chia sẻ những loại rau trồng dưới nước như là rau ngò om nè, rau răm và rau cần nước. Video rau ngò om thì mình cũng đã chia sẻ rồi, sắp tới mình chia sẻ mọi người cách trồng rau cần nước nha. Rồi video của mình tới đây cũng dài rồi, mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì mọi người hãy để hết cái phần bình luận, mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.